Chào các bạn. Có bao giờ các bạn đang đi đường thì thấy các mẹ bỉm sữa lướt qua thật nhanh trên chiếc xe đạp điện màu xanh qua mình chưa? Chắc chắn là sẽ gặp nhiều rồi nếu như các bạn đang ở Tokyo. Thường là hầu như các mẹ bỉm sữa nhà nào cũng đều có một chiếc xe đạp điện. Hôm nay mình sẽ review về chiếc xe đạp điện mình mới mua gần đây nhé. Nói đến xe đạp điện thì ở Nhật họ sẽ nghĩ ngay đến 3 thương hiệu lớn. Đó chính là Bridgestone, Yamaha và Panasonic. Thì mình cũng nghiên cứu rất kỹ ba cái hãng này và cuối cùng mình đã quyết định chọn chiếc xe Fast Baby SP của Yamaha. Lý do mình chọn thì mình sẽ giới thiệu dần dần khi mà mình review chiếc xe này nhé. Thì hôm nay mình sẽ review từ đầu xe dần dần cho đến cuối xe luôn nha. Đầu tiên mình sẽ review về đầu xe. Mình sẽ review trước về cái màn hình. Về màn hình chế độ chạy thì là nó sẽ hiện ra 3 chế độ. Đây là các bạn sẽ bấm nút lên hoặc nút xuống. Nút lên này thì là cái đầu tiên này là chế độ khi mà mình leo dốc nó sẽ đẩy mạnh hơn. Tiếp theo này chế độ này khi mà mình đi bình thường, đường bình thường. Còn chế độ cuối này thì là chế độ tiết kiệm, tức là sẽ đẩy nhẹ nhàng thôi, khi mà mình đi đường rất là nhẹ nhàng. Một điểm hay nữa là chiếc xe sẽ ghi nhớ cái chế độ cũ mà bạn vừa mới sử dụng. Ví dụ như hôm qua bạn đi chế độ Eco, hôm nay bật lên thì vẫn sẽ là chế độ Eco như hôm qua luôn. Rất là tiện lợi mà bạn không cần phải thiết lập lại cái chế độ mà mình muốn đi như mọi lần. Rất là tiện lợi. Ngoài cái 3 chế độ này thì mình sẽ nhìn thấy là lượng pin đây, lượng pin là bao nhiêu, còn bao nhiêu phần trăm. Tiếp theo là mấy giờ. Cái Fast Baby SP này thì lại có hiện mấy giờ, trong khi Bridgestone Mob DD thì lại không có hiện mấy giờ. Đó cũng là một cái điểm cộng mà mình chọn cái chiếc xe đạp này. Tuy nhiên cái màn hình chính của Fast Baby SP này thì lại không có hiện là mình đã đi được bao nhiêu cây số. Cho nên là mình có lắp thêm ngoài một cái màn hình nữa. Đó hiện lên cái tổng số cây số mình đã đi. Thì số cây số của mình đã đi đây là 66 cây số tổng. Và bên trên thì là vận tốc. Mình đã so sánh vận tốc của hai màn hình này thì khá giống nhau. Cái màn hình gốc thì vận tốc nó sẽ chỉ hiện là một số thôi, ví dụ như là 10 cây, 11 cây. Nhưng mà bạn nhỏ này thì sẽ hiện cả số nhỏ nữa, tức là ví dụ 19.9 cây chẳng hạn. Thì cái màn hình nhỏ này thì mình băn khoăn giữa mua là cái chế độ dây và không dây. Thì tuy nhiên mình đã chọn cái có dây đây này. Dây dợ hơi lằng nhằng một tí các bạn ạ. Đi dây hơi lằng nhằng một tí. Lý do là bởi vì với chiếc xe đạp điện ấy, thì nếu mà mình chọn không dây ấy, thì cái sóng của nó có thể ảnh hưởng đến cái điện, cho nên là không tốt. Cho nên là mình đã chọn cái loại có dây này. Về số thì nó cũng có 3 chế độ số giống như những chiếc xe đạp điện bình thường khác. Này các bạn chỉ việc xoáy cái này thôi, nó sẽ hiện này. Ví dụ như là 2 này, 3 này, đó, 1, 2, 3. Thì 1 là chế độ nhẹ nhất. Bạn đạp nhẹ nó cũng trôi mà cảm giác đạp như không đạp ấy. 2 thì nó sẽ càng nặng hơn và 3 là nặng nhất. Vì chiếc xe đạp điện này nó sẽ đẩy lực nhân đôi tối đa so với lực của bạn chạy. Cho nên là số càng nặng thì bạn phải dùng lực càng nhiều. Dùng lực càng nhiều thì vận tốc nó sẽ càng cao. Tùy người khỏe hay mạnh thì sẽ đạp được cao. Ví dụ có người khỏe có thể đạp được lên tối đa 30 cây. Nhưng mà mình thì khi đi chế độ 3 thì mình chỉ đạp được tối đa khoảng 20 cây thôi. Còn nếu mà chế độ 2 thì khoảng 15 cây gì đấy. Tại mình cũng hơi yếu. Sau đây mình sẽ giới thiệu về khóa cổ. Thì với chiếc Mob DD của Bridgestone ấy, thì là khóa vẫn là khóa bằng tay. Tức là cạnh đây nó sẽ có một cái nút. Cạnh này sẽ có cái nút mình ấn là khóa. Nhưng với Fast Baby SP thì khóa sẽ là tự động. Các bạn sẽ nhìn thấy là khi mà mình chống cái chân trống này nhé, đó, mình chuyển quay này là khóa được. Nó sẽ tự khóa luôn. Đó, không ấy được nữa. Về khoảng cách giữa đầu xe và yên xe, bạn sẽ nhìn thấy Fast Baby SP có một khoảng cách rất là rộng, nên rất là thoải mái. Khi mà mình đi, mai này mà mình có đặt một cái chiếc ghế cho em bé ở đằng trước này thì mình vẫn lái xe được một cách rất là thoải mái. Cái đầu của nó cũng thấp hơn, nên là những ai mà thấp bé nhẹ cân lái cũng cảm thấy rất là dễ dàng hơn. Về yên xe, dĩ nhiên là có thể điều chỉnh được độ cao bình thường, điều chỉnh bình thường như chiếc xe đạp bình thường. Tuy nhiên là đừng điều chỉnh cho đến tận cùng của đây, bởi vì nếu điều chỉnh như thế không thể nâng cao lên được nữa. Các bạn lưu ý nha. Về bánh xe thì là Fast Baby SP là sử dụng 2 bánh trước và sau đều cùng diện tích như nhau là 20 cm. Nhỏ nhắn xinh xắn. Mình chọn cái này bởi vì thực ra là mình cũng thuộc dạng thấp bé nhẹ cân, nhỏ bé, cho nên là phù hợp với những ai mà nhỏ bé
chân là không dài lắm. Đi cái này nó sẽ an toàn hơn. Còn nếu mà các bạn mà Bridgestone ấy, Mob DD ấy, thì là cái bánh trước nó sẽ là 24 cm, hơi cao hơn một chút. Về gia tốc thì Panasonic sẽ là dòng mà mạnh nhất. Khi mà tăng tốc nó sẽ vọt lên luôn, tăng nhanh ngay từ đầu. Với những người mà đã quen với đi xe đạp điện rồi hoặc là đam mê tốc độ thì Panasonic có thể là một sự lựa chọn hợp lý. Còn tuy nhiên mình chọn Yamaha bởi vì Yamaha và Bridgestone cùng một công nghệ như nhau là sẽ đẩy dần từ từ, nên các bạn sẽ không bị sốc cho với những người mới bắt đầu. Về mặt động cơ thì Mob DD bên Bridgestone sử dụng động cơ Dual Drive, tức là đẩy ở cả hai bánh. Past Baby Bull SP thì chỉ đẩy ở bánh sau thôi. Tuy nhiên là các bạn để ý là cái cục pin này nó rất là to rồi. Về quãng đường tối đa mà khi đi với vận tốc tối đa thì hai xe đều đi được là ở 55 cây số, cho nên là các bạn không cần phải lo lắng nhiều về cái điều đó. Ở cạnh cục pin có một ổ khóa như thế này để bảo vệ cục pin. Lý do tại sao thì dạo gần đây là Nhật Bản có cái nạn ăn trộm pin. Cục pin này tính ra ở Việt Nam thì phải hơn 10 triệu Việt Nam đồng. Mà mất cục pin thì coi như là xe mất đi tính năng của xe đạp điện, nên các bạn phải khóa cẩn thận nhé. Khi muốn lấy pin ra để sạc thì mình chỉ cần bỏ khóa như thế này thôi này, nhấc cục pin ra rất là dễ dàng và nhẹ nhàng. Khi mà cho vào thì cũng rất là dễ dàng và nhẹ nhàng. Đó, rồi lại khóa nó lại. Ok, các bạn nhớ phải kiểm tra đã khóa và chắc chắn chưa. Như có một lần mình đã cho cục pin vào và quên không để ý. Khi mà mình ngồi lên xe mình đi thì nó đã bị rớt ra và bị xước, nên là phải cho vào chắc chắn và khóa chắc chắn. Hãy ngồi lên đi nhé. Mình quay toàn thể chiếc xe cho mọi người xem nhé. Như thế này đây. Toàn thể chiếc xe nó sẽ như này. Ở yên xe này thì thực ra là nó sẽ kèm theo một chiếc ghế nữa để chở trẻ em. Cái xe này có thể chở được cả trẻ em mà đằng sau và đằng trước. Tuy nhiên là nhà sản xuất chỉ kèm cho mình một chiếc ghế ở đằng sau thôi, tùy mình chọn trước hoặc sau. Thì mình đã tháo cái chiếc ghế này ra rồi, bởi vì là mình mua chủ yếu là để đi chợ chứ chưa phải là để chở em bé, cho nên là mình đã tháo nó ra. Thì hôm nay là nó không thấy ở đây vì mình đang cất ở trong kho mất rồi. Để đi chợ chở được nhiều đồ nhất, mình đã chuẩn bị chiếc dây chun giống như ở Việt Nam đấy để thồ đồ. Chiếc dây này thì rất là dễ dàng mua, ở 100 yên thôi, không có gì đặc biệt cả. Khi mà đi ấy, thì các bạn lưu ý là các bạn ngồi lên xe trước sẵn sàng rồi thì hãy bật cái nút màn hình cho điện vào. Bởi vì nếu như mà mình bật trước rồi mình ngồi lên xe thì có thể mình sẽ bị tăng tốc lên và mình sẽ bị bất ngờ. Thì thực ra mình cũng đã một lần như thế rồi. Tuy nhiên là các bạn yên tâm là xe đạp vẫn rất là an toàn. Dù nó có bị vọt lên thì chỉ một xíu thôi, mình lại trở về bình thường. Bây giờ mình sẽ đi thử chiếc xe đạp điện này cho các bạn xem thế nào nhé. Đúng theo tiêu chuẩn an toàn. Ngồi lên trước này. Này này. Bật điện. Và rồi đi thôi.